Anh em Ranger XLS đã biết khẩu quyết này chưa nhỉ? Khi mùa hè nóng bấm 3 lần khóa cửa. 1 2 3. Động cơ sẽ tự động nổ để làm mát chiếc xe vào trong mùa hè. Làm mát mà đủ rồi, muốn tắt đi bấm mở khóa, mở khóa. Động cơ sẽ tự động tắt. Còn nếu mà chẳng may quên không kéo kính ấy, sợ ướt hết xe hoặc sợ bị mất đồ, bấm khóa thôi là các kính nó sẽ tự động lên. Còn khẩu lệnh hạ kính sẽ là mở và giữ lì nút mở. Các kính tự động hạ xuống. Nhiều anh em sẽ thắc mắc là ô, tại sao con Ranger XLS của tôi lại không có những tính năng này mà xe của mình lại có? Không, đây là tính năng của bộ Start Stop cắm rắc zin 100% cho Ranger XLS. Anh em cắm cái bộ này vào thì không cần phải mở chìa khóa và đút vào này, cực kỳ phức tạp nữa. Và chỉ việc là bấm khóa sẽ có tất cả những tính năng như những gì mà Huy vừa trình diễn cho anh em, mà anh em cũng không cần phải mở app trên điện thoại 4Pass lằng nhằng nữa. Chỉ cần nhớ những cái thao tác đấy trên chìa khóa là anh em có rồi. Và tất cả những tính năng này cắm rắc zin 100%, không ảnh hưởng đến bảo hành, với giá chỉ 3 triệu đồng. Thì theo anh em có xứng đáng không? Anh em comment ở bên dưới video nhá. Anh em nào đi for Ranger XLS mà muốn nâng cấp chiếc xe này thì liên hệ ngay với Amica nhá.